Kìa, Cẩm Tú, trời tối rồi sao em không cho con ngủ? Còn ngồi đó ngắm mấy bộ đồ mới què vậy? Thì đồ đẹp, vui mới ngắm. Như tôi đẹp, ra đường mới có người ngắm. Trời, hôm nay em ăn nói gì lạ vậy? Anh không hiểu ý em muốn nói gì nữa. Muốn gì hả? Tôi muốn rời khỏi căn nhà dột nát này. Hả? Anh hiểu chưa? Trời Cẩm Tú, em nói gì vậy? Căn nhà dột nát. Phải mà, căn nhà này dột nát, nghèo khó lắm phải không em? Em là người vợ mà tôi hết và yêu thương. Suốt 3 năm dài, chiều vườn nâng niu, chưa lần lên tiếng hay nặng nhẹ gì em. Nay chỉ vì cuộc sống giàu sang mà em đáng tâm ngoảnh mặt cho đành. Tôi cũng không quay lại. Cuộc sống con quê đều hẹn ngọt mạc, sáng nắng chiều mưa, lại lắm chân bụng. Tôi thèm cuộc sống mơ đời phố để xa hoa. Làm sao anh quên được, để em vui anh đành chấp nhận. Ôm khổ đau nuốt lệ vào lòng, bởi thân anh đâu dám bơi bồng. Không, tôi nào dám trách chi ai, bởi số mình nghèo nên đành chấp nhận. Em cứ đi nơi phồn hoa phố thị, có đèn hoa muôn màu rực rỡ đón bước chân em cô gái quê. Tượng lửa hương 3 năm nồng mặn, em sẽ mỉm cười trong hạnh phúc đơn sơ. Nhưng có ngờ đâu em ôm ấp mộng mơ ra phố thì làm người xa cả. Thế thì hôm nay tình chia đôi ngả, tại số tôi nghèo nên tình đầu tan vỡ. Oh,
lòng người nhân tình mau dời mau đôi ái ân hôn nào giờ theo áng mây bay anh luôn hết giá chung tình sao em đành bỏ quên tình xưa còn thơ thiếu vắng mẹ hiền trong đêm dài khóc kêu mình nè sắc son anh vàng chung tình trăm năm với em. Anh Trường kìa, Cẩm Tú, em còn nhớ tới tôi sao? Anh Trường, em đã nghe hết những lời anh than thở. Dạ em xin anh. Hãy tha lỗi. Dòng đời ngập tràn dối trá giữa phố đông người đầy cạm bẫy xa hoa thương em cánh hoa lạc loài luôn là mồi cho kẻ gian manh
Tội em cô gái quê mùa thân và làm người ta nơi đời qua. Nhìn con tim thấy xót xa tuổi thơ khác tình mẹ già. Bao ngày dài dầu bôn ba có đắng cay em chợt nhận ra. Phải có lắm đắng cay em mới nhận ra những gì lầm lỗi. Nay em trở về đây chỉ mong anh một lần tha thứ người đã phụ anh chạy theo hư ảo. Về lại ngôi nhà dột na, tuy đơn sơ nhưng tình nồng ấm, chan chứa mặn nồng nhân nghĩa em ơi. Hạnh phúc ngọt ngào tự nhiên đắp đôi tim, đâu say dần bằng kim tiền giật giơ. Mạnh mãi bên nhau không còn nhà này tràn ngập niềm vui, không còn đơn lạnh những khi đêm về. Trong tay son sắc câu thề ngàn năm chung thủy chỉ bình anh thôi.